mở cửa em kìa, đi vô trong coi thử. Đang mở cửa. Em ơi. Ủa đi bên này chứ em, đi đâu thế? Cái thơ năm nay này. Right there. Có người chở lon đi bán. Cái này nhà thờ kế bên rồi em ơi. Cái chết của Sacramento đó. Trời ơi, nhà thờ đi nổi tiếng của Sacramento đó em. Thôi về đi, chúng ta về đi thôi. Đường này là đi thẳng tới chúng là chợ ấy đây nè em. Cái tia đây nè em. Em muốn tới cái chỗ tia này không? On good camera. Và cái phi cụ đó. Ô tia đó, cái đó là lâu nhất, lâu đời nhất đó. Bây giờ là anh ra là thì có đèn này đây. Đèn lên đẹp á. Em vô xe ngồi lên chạy tới một cái nãy. Nếu mà có đèn là lên chạy một cái thôi. Đó đèn Capital lên rồi đó kìa.
nhanh ghê hết ta. Đẹp quá. Lên đẹp kìa, giữ giá ta. Qua cái này coi thử về hình ảnh. Chống độ ở đây đông cũng hay hay. Cái này thua cái gì đó xích lát hả? Bạn xích wanna go to Thêm. Trong đây hả? Ở đây nó quay đẹp, ở đây nó quay đẹp. Hi everyone! Merry Christmas! Jingle Elf here, and over there is my buddy Jacob. Hi! Hey Jacob! It sure is a nice night tonight. Cho nên đông nghẹt để làm chơi. Cũng dễ thương. Not clever.